Bộ Giao thông Vận tải vừa công bố dự thảo thông tư khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa trong năm 2019. Theo đó, thì đề xuất giá vé máy bay nội địa từ 1,6 đến 3,75 triệu đồng. Khung giá này vẫn được giữ nguyên theo quy định tại văn bản 5010 ngày 11 tháng 9 năm 2015 của Cục Hàng không. Theo đó, mức tối đa giá vé máy bay trên các đường bay nội địa từ 1,6 đến 3,75 triệu đồng một vé một chiều tùy khoảng cách. Mức tối đa giá dịch vụ nêu trên đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay, trừ các khoản thu sau như thuế giá trị gia tăng, các khoản thu hộ doanh nghiệp cung ứng dịch vụ nhà ga hành khách và dịch vụ đảm bảo an ninh, khoản thu đối với các dịch vụ tăng thêm do hãng hàng không cung cấp mà hành khách có quyền lựa chọn sử dụng hay không sử dụng. Trước đó, hồi cuối tháng 7, cả ba hãng hàng không lớn trên cả nước là Vietnam Airlines, Vietjet Air và Jetstar Pacific Airlines đề xuất tăng trần giá vé khi giá nhiên liệu tăng mạnh so với thời điểm áp dụng khung trần vé máy bay năm 2015. Tuy nhiên, Cục Hàng không đề nghị vẫn duy trì khung giá quy định hiện hành.